Vì sao người dân Thái Bình tố công an bao che cho băng nhóm của Đường Nhuệ? Với nhiều người dân Thái Bình, dù băng nhóm xã hội đen Đường Nhuệ, côn đồ, lộng hành đến đâu, thì cũng không sợ bằng sự vô cảm, bàng quang, thậm chí là dung túng của cơ quan công quyền. Trong những ngày qua thì báo Thanh niên phản ánh thông tin liên quan đến các hành vi vi phạm pháp luật của băng nhóm Đường Nhuệ, thì nhóm phóng viên đã ghi nhận và tiếp cận với rất nhiều vụ việc và tiếp xúc với nhiều người dân là nạn nhân trực tiếp và gián tiếp của băng nhóm này. Một trong số đó là anh Nguyễn Văn Hà, 31 tuổi, trú ở phường Trần Lãm, thành phố Thái Bình, hiện là công an phường Phúc Khánh, thành phố Thái Bình. Ngoài tố cáo băng nhóm Đường Nhuệ, anh Hà còn tố cáo đích danh những người là cấp trên của mình đã có những dấu hiệu bao che, làm sai lệch hồ sơ, dẫn đến bỏ lọt tội phạm. Và cụ thể là Nguyễn Xuân Đường, tức Đường Nhuệ, 49 tuổi, trú tại số 366 Lê Quý Đôn, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình. Người bị tố cáo điều tra người tố cáo. Hồ sơ do anh Nguyễn Văn Hà cung cấp thể hiện, vào năm 2017, do thiếu vốn làm ăn, thì ông Nguyễn Văn Lẫm và bà Phạm Thị Quyết là bố mẹ ruột của anh Hà vay của Đường Nhuệ 1,7 tỷ đồng và lãi suất là 2.000 đồng 1 triệu trên một ngày. Do việc kinh doanh gặp nhiều khó khăn, thì vợ chồng anh Lẫm xin trả dần, nhưng Đường Nhuệ không đồng ý. Sau đó thì đưa đàn em đến chiếm giữ và ép phải nhượng lại công ty trách nhiệm hữu hạn Lâm Quyết. Và trong 16 ngày chiếm đóng công ty trách nhiệm hữu hạn Lâm Quyết, từ ngày 3 đến ngày 19 tháng 10 năm 2017, thì Đường Nhuệ cho đàn em đuổi hết công nhân ra ngoài, khiến toàn bộ hoạt động sản xuất bình thường thì bị đình trệ. Đồng thời ông Lẫm điện thoại cầu xin Đường Nhuệ rút người khỏi công ty và nhận nợ để trả dần, thì Đường Nhuệ bắt ép chỉ còn cách phải sang lại công ty, đe dọa giết và sẵn sàng hy sinh đàn em, rồi nuôi ăn bao ở trong tù, có tài liệu thể hiện đi kèm. Sau đó thì vợ chồng ông Lẫm có đàn đơn gửi công an thành phố Thái Bình tố cáo Đường Nhuệ chiếm giữ và cướp phá công ty để siết nợ. Và theo anh Hà, khi làm việc với đội cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu, công an thành phố Thái Bình, thì bố mẹ anh đã nói rõ việc tố cáo Đường Nhuệ là vấn đề hình sự và yêu cầu chuyển hồ sơ cho đội cảnh sát hình sự công an thành phố để thụ lý. Tuy nhiên thì ông Cao Giang Nam, phó thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình, và ông Nguyễn Hữu Vinh, đội trưởng đội cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu, hiện là trưởng công an phường Trần Lãm, thành phố Thái Bình, kiên quyết không chuyển. Anh Hà nói và cho biết, do thấy tình hình rất khó xoay chuyển, nên bố mẹ anh sau đó đã có đơn tố cáo lên công an tỉnh Thái Bình về việc lãnh đạo công an thành phố Thái Bình giải quyết tố giác tội phạm không công tâm và có dấu hiệu bao che cho tội phạm. Và đến ngày 29 tháng 3 năm 2018, thì ông Cao Giang Nam đã ký thông báo số 12 về việc ra quyết định không khởi tố vụ án hình sự liên quan đến tố cáo của ông Lẫm và bà Quyết, với lý do không có căn cứ xác định Nguyễn Xuân Đường chiếm giữ đồ đạc tài sản của công ty trách nhiệm hữu hạn Lâm Quyết. Và theo anh Hà, việc công an thành phố Thái Bình chưa khám nghiệm hiện trường, xác minh thiệt hại mà đã ra quyết định không khởi tố vụ án hình sự là trái với quy định của Bộ luật tố tụng hình sự về giải quyết tin báo tội phạm. Và trong suốt thời gian 16 ngày Đường Nhuệ cho người chiếm giữ công ty trách nhiệm hữu hạn Lâm Quyết, thì cơ quan điều tra không hề có một văn bản nào buộc Đường phải rút người, phòng ngừa ngăn chặn hành vi dọa đánh giết người và chuyển dịch tài sản của công ty Lâm Quyết để siết nợ là dung túng, bao che và bỏ lọt tội phạm, anh Hảo tố cáo với phóng viên. Và chưa hết, đến ngày 16 tháng 4 năm 2018 thì ông Lẫm và bà Quyết bị công an thành phố Thái Bình bắt giữ về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản sau khi một chủ nợ là ông Đỗ Văn Tới làm đơn tố cáo. Trong khi bố mẹ tôi đang tố giác họ thì lại bị chính họ bắt giam để điều tra, anh Hảo nói trong nước mắt. Vi phạm tố tụng từ A đến Z. Tháng 6 năm 2019 thì ông Lẫm và bà Quyết bị tòa tuyên phạt lần lượt 14 và 13 năm tù về tội lạm dụng tín nhiệm để chiếm đoạt tài sản. Và trả lời phóng viên báo Thanh niên chiều ngày 17 tháng 4, thì luật sư Trần Hồng Lĩnh, đoàn luật sư thành phố Hải Phòng, là người trực tiếp tham gia bảo vệ cho các bị cáo Nguyễn Văn Lẫm và Phạm Thị Quyết cho biết, vụ án liên quan đến công ty trách nhiệm hữu hạn Lâm Quyết đã vi phạm về tố tụng từ A đến Z, nhưng vẫn được cơ quan có thẩm quyền tỉnh Thái Bình bỏ qua. Luật sư Lĩnh chỉ rõ sau khi công ty trách nhiệm hữu hạn Lâm Quyết bị băng nhóm của Đường Nhuệ chiếm đóng, thì từ ngày 1 tháng 12 năm 2017, ông Đỗ Văn Tới làm đơn đề nghị xem xét khoản tiền 400 triệu đồng cho vợ chồng ông Lẫm và bà Quyết vay vào năm 2013
và 500 triệu đồng cho vay vào năm 2016. Và ngày 14 tháng 8 năm 2018 thì Công an thành phố Thái Bình đã ra thông báo kết quả giải quyết tố giác, đồng thời ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với ông Lẫm và bà Quyết. Họ khởi tố bắt tạm giam luôn, không cho hai người có cơ hội gì để khiếu nại kết quả giải quyết tố giác. Mặt khác, đây là quan hệ dân sự, có hợp đồng vay vốn thỏa thuận trả lãi. Lẽ ra thì cơ quan điều tra phải hướng dẫn ông tới đối chiếu công nợ, thanh quyết toán với ông Lẫm bà Quyết. Nếu không tự giải quyết được với nhau thì sẽ khởi kiện ra tòa để giải quyết. Nhưng cơ quan điều tra lại biến quan hệ dân sự thành hình sự và không giao cho hai người này thông báo về hành vi bị tố giác và không hỏi và cho đối chất với người tố giác, luật sư Lĩnh cho biết. Mặt khác, theo luật sư Lĩnh thì ông Đỗ Văn Tới tố giác ông Lẫm và bà Quyết lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt hơn 900 triệu đồng là tội đặc biệt nghiêm trọng, có mức cao nhất của khung hình phạt là đến 20 năm tù. Và theo quy định, tin tố giác này thuộc thẩm quyền giải quyết của cơ quan cảnh sát điều tra cấp tỉnh, nhưng Công an thành phố Thái Bình lại thụ lý là trái pháp luật. Ngoài ra thì luật sư Lĩnh cũng đưa ra rất nhiều tài liệu trong hồ sơ để chỉ ra khoản vay nợ giữa ông Lẫm, bà Quyết với ông Đỗ Văn Tới là có rất nhiều điểm mâu thuẫn và không phù hợp với tài liệu chứng cứ. Và một điều đáng chú ý là luật sư Lĩnh cho rằng quá trình điều tra có dấu hiệu điều tra viên đưa tin sai sự thật, xúi giục chủ nợ tố cáo con nợ, giả mạo chứng cứ và thêm bớt tài liệu làm sai lệch hồ sơ vụ án. Và trong đó thì có tin nhắn của ông Tới đến ông Lẫm với nhiều nội dung như: hôm nay Vinh công an đến nhà anh cho biết là chú vay 37 tỷ. Có một số người chưa trình báo BL217. Vinh cho anh em xem các tờ giấy nhận nợ của vợ chồng chú ký BL218. Vinh có mời anh đến công an thành phố, họ bảo anh viết đơn. Và từ những chứng cứ này thì luật sư Lĩnh nhận định điều tra viên đã xúi giục chủ nợ tố cáo con nợ, làm sai lệch hồ sơ vụ án. Và liên quan đến các tố giác của anh Nguyễn Văn Hà thì phóng viên Báo Thanh Niên đã nhiều lần liên hệ với ông Cao Giang Nam và một số cán bộ công an thành phố Thái Bình để làm rõ nội dung người dân tố cáo, nhưng không nhận được sự hồi đáp. Và trong khi đó thì một lãnh đạo Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Bình cho biết do vụ án đang trong quá trình xét xử phúc thẩm nên đã không có phát ngôn. Và phản ánh với Báo Thanh Niên thì nhiều người dân Thái Bình cho rằng việc băng nhóm xã hội đen Đường Nhuệ lộng hành thời gian dài vừa qua còn liên quan đến rất nhiều nhân vật khác. Những sếp công an nào ở Thái Bình bị người dân tố cáo bảo kê cho băng nhóm của Đường Nhuệ? Sau khi Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình chỉ đạo mở rộng điều tra vụ án Đường Nhuệ thì nhiều người dân đã tố cáo đích danh những cán bộ tại thành phố Thái Bình có dấu hiệu tiếp tay cho tội phạm. Trong đơn tố cáo và kêu cứu khẩn cấp gửi tới các cơ quan chức năng ngay sau khi Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình chỉ đạo mở rộng điều tra hoạt động băng nhóm xã hội đen Đường Nhuệ, nhiều người dân đã kiến nghị làm rõ những sai phạm trong việc giải quyết các vụ án hình sự của Công an thành phố Thái Bình. Cụ thể, đối với trường hợp anh Nguyễn Văn Hà, 31 tuổi, ở phường Trần Lãm, thành phố Thái Bình, tố cáo và kiến nghị làm rõ hai vụ án liên quan đến bố mẹ anh này là bà Phạm Thị Quyết và ông Nguyễn Văn Lẫm là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Lâm Quyết, đồng thời chỉ đích danh một số cán bộ lãnh đạo Công an thành phố Thái Bình đã có biểu hiện bao che khi tham gia thụ lý các vụ án này. Và đáng chú ý, anh Hà hiện là cán bộ công an phường Phúc Khánh, thành phố Thái Bình, đã liên tục gửi đơn tố cáo kêu oan từ năm 2017 cho đến nay. Vì làm đơn tố cáo mà anh Hà trong nhiều năm nay chỉ ở mức hoàn thành nhiệm vụ trong công tác. Tôi ý thức được trách nhiệm của mình là người chiến sĩ công an nhân dân và nhận thức rõ việc tôi làm. Nhưng nếu tôi không bảo vệ được người thân của mình thì làm sao bảo vệ được cho người dân, anh Hà nói trong bức xúc. Và hồ sơ do anh Hà cung cấp thể hiện vào năm 2017 thì do thiếu vốn làm ăn nên ông Lẫm và bà Quyết đã phải vay của Nguyễn Xuân Đường, tức Đường Nhuệ, 1,7 tỷ đồng và lãi suất là 2.000 đồng trên 1 triệu đồng trên một ngày. Do việc kinh doanh gặp quá khó khăn thì vợ chồng ông Lẫm đã phải xin trả dần, nhưng Đường Nhuệ không đồng ý. Sau đó thì Đường Nhuệ đã đưa đàn em đến chiếm giữ và ép phải nhượng lại công ty trách nhiệm hữu hạn Lâm Quyết cho hắn. Và theo anh Hà, khi làm việc với đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Thái Bình thì bố mẹ anh đã nói rõ rằng việc tố cáo Đường Nhuệ là vấn đề hình sự và yêu cầu phải chuyển hồ sơ cho đội cảnh sát hình sự công an thành phố để thụ lý. Tuy nhiên thì ông Cao Giang Nam, Phó Thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình, và ông Nguyễn Hữu Vinh, đội trưởng đội cảnh sát kinh tế, hiện là trưởng công an phường Trần Lãm, thành phố Thái Bình, kiên quyết không chịu chuyển hồ sơ cho đội cảnh sát hình sự để làm rõ hành vi của Đường Nhuệ, mà chỉ ép bố mẹ tôi về công ty
khi mà đã bị Đường Nhuệ đập phá, hủy hoại và cướp đoạt tài sản. Sau đó thì bố mẹ anh Hà đã gửi đơn về vụ việc lên phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thái Bình. Nhưng sau đó thì hồ sơ vụ việc lại được chuyển về đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Thái Bình. Và theo anh Hà thì đến ngày 29 tháng 11 năm 2017 thì hồ sơ vụ Đường Nhuệ chiếm đoạt công ty trách nhiệm hữu hạn Lâm Quyết đã được chuyển sang cho đội điều tra tổng hợp công an thành phố Thái Bình, nhưng bị thiếu 2 biên bản đã lập. Và đến ngày 29 tháng 3 năm 2018 thì ông Cao Giang Nam đã ký thông báo số 12 về việc ra quyết định không khởi tố vụ án hình sự liên quan đến tố cáo của bố mẹ anh Hà với Đường Nhuệ. Mặc dù bố mẹ tôi đã nhiều lần đề nghị ông Cao Giang Nam cử điều tra viên với công ty trách nhiệm hữu hạn Lâm Quyết khám nghiệm hiện trường, điều tra xác minh vụ hủy hoại, nhưng mãi đến ngày 29 tháng 1 năm 2018, tức là sau 3 tháng 13 ngày nhận đơn, ngày 20 tháng 10 năm 2017, ông Cao Giang Nam mới ký thông báo về thời hạn giải quyết nguồn tin về tội phạm và cũng không khám nghiệm hiện trường, không xác minh hậu quả thiệt hại. Sau đó thì lại không khởi tố vụ án hình sự là vi phạm điều 147 Bộ luật tố tụng hình sự, bao che và bỏ lọt tội phạm, anh Khà khẳng định với phóng viên của báo Thanh Niên. Và tiếp đó ngày 16 tháng 4 năm 2018 thì ông Lẫm và bà Quyết đã bị công an thành phố Thái Bình bắt giữ về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản sau khi một chủ nợ là ông Đỗ Văn Tới làm đơn tố cáo. Và trong tháng 6 năm 2019 thì ông Lẫm và bà Quyết đã bị tuyên án 14 và 13 năm tù. Bố mẹ tôi bị khởi tố kết tội vì liên quan đến việc vay nợ của người khác. Một sự việc dân sự mà ông Cao Giang Nam lại biến thành hình sự, trong khi sự việc của gia đình đang là hình sự thì lại được xác minh là không có dấu hiệu tội phạm, anh Hà buồn rầu nói. Chính vì vậy, anh Hà cho rằng Đường Nhuệ với ông Cao Giang Nam là có mối liên hệ với nhau nên đã ngụy tạo lý do bắt giam bố mẹ tôi nhằm trả thù người tố cáo, làm cho bố mẹ tôi không còn tiếp tục tố cáo Đường Nhuệ cướp đoạt tài sản, và ông Cao Giang Nam là người bao che dẫn đến bỏ lọt tội phạm. Ai là người đình chỉ điều tra vụ đánh người trong trụ sở công an? Ngoài các vụ việc nêu trên thì các nạn nhân trong vụ án côn đồ đánh người tại trụ sở công an phường Trần Lãm cũng có sự tố cáo sự chống lưng của công an thành phố Thái Bình, khiến vụ án bị chìm xuống. Theo đó, vào sáng ngày 18 tháng 11 năm 2014 thì hai người dân địa phương là bà Đinh Thị Lý cùng với con trai Mai Thiếu Di đến trụ sở công an phường Trần Lãm thành phố Thái Bình trình báo về việc bị băng nhóm của Đường Nhuệ gây gổ trước đó. Tuy nhiên, ngay tại phòng tiếp dân ở trụ sở công an phường Trần Lãm, bà Lý và con trai đã bị nhóm của Đường Nhuệ đóng chặt cửa phòng tiếp dân rồi hành hung. Giám định thương tật của anh Mai Thế Duy sau đó được xác định là 15%. Sau khi nhận được đơn tố cáo của hai mẹ con bà Lý, ngày 18 tháng 11 năm 2014 thì cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình đã tiến hành xác minh đơn tố giác tội phạm. Và đến ngày 5 tháng 1 năm 2015 thì ông Cao Giang Nam đã ký quyết định khởi tố vụ án hình sự. Tuy nhiên, đến ngày 5 tháng 7 năm 2015 cũng là ông Cao Giang Nam ký quyết định tạm đình chỉ điều tra vụ án hình sự, vụ án cố ý gây thương tích kể trên, do chưa xác định được bị can trong vụ án và đã hết hạn thời hạn điều tra. Mới đây thì ngày 16 tháng 4 thì cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình đã ra quyết định phục hồi điều tra vụ án cố ý gây thương tích liên quan đến anh Mai Thế Duy sau 6 năm bị tạm đình chỉ. Và một điều đáng chú ý là trong những ngày vừa qua thì phóng viên báo Thanh Niên đã nhiều lần liên lạc với ông Cao Giang Nam và một số cán bộ công an thành phố Thái Bình để làm rõ những nội dung người dân tố cáo nhưng không nhận được sự hồi đáp. Trong khi đó thì nhiều người dân Thái Bình đang cho rằng việc băng nhóm xã hội đen Đường Nhuệ lộng hành thời gian dài vừa qua còn liên quan đến rất nhiều các nhân vật khác nữa.